Đấy, giờ tiến xem. Ngày xưa về đây nữa, bây giờ cũng có cái chuyện ngày xưa rồi, cô lên xe cô về luôn. Tiến nghe thấy chưa? Có chứng cứ ở đây chưa? Rồi. Hôm nay định đi lên cơ quan rủ đôi con Huế nó đi cùng, nhưng mà tối qua mình cũng nghĩ đủ rồi. Bây giờ nó còn bảo có mang thai đứa con của Tới nữa, thì mình mang đi sợ nó lên trên đấy thì sợ nó suy nghĩ nhiều, sợ ảnh hưởng đứa con. Chắc mình nghĩ lại chắc không nên nữa, kệ nó thôi. Hôm qua nó không biết lỗi rồi, nó xin lỗi mình rồi. Bây giờ chỉ cần nó dứt khoát với mình là được rồi. Mình cũng không làm gì khó cho nó đâu, cho cô ấy. Vì cô ấy cũng gia đình cũng hoàn cảnh khó khăn đấy, cho nên là bây giờ mình đưa lên pháp luật thì tí nó cũng phức tạp ra. Thôi nó biết điều thì thôi, mình cũng tha thứ cho nó thôi. Coi như là bây giờ mình với nó cũng chấm dứt đi, dứt điểm đi, không liên quan nữa cũng được. Chờ vài hôm xem nó như thế nào đã, xong lại tính tiếp. Bây giờ tạm thời như thế đã, đi chán vị chán gà xong về làm việc thôi. Suốt ngày cái chuyện đấy là mất cả việc thôi. Của mẹ nó bây giờ nó ăn no, tí nó có về nó đi chơi. Lớn hết khoai lang của mình, kéo rồi tí tưới mới được. Rồi vào ăn đi. Chú. Các nhà làm việc thôi. Bây giờ mình phải làm sao đây? Bà thím mà biết, cái bà thím đuổi mình đã khỏi nhà mất. Anh Hướng thì không cho đi xuống dưới nhà anh Hướng nữa. Bây giờ mình không biết phải làm thế nào đây. Suy nghĩ nhiều, mệt hết cả người. Còn đứa con trong bụng nữa, anh Tới cũng không lấy, anh Hướng cũng không cho làm vợ anh Hướng nữa. Bây giờ không có tiền để mà đi bỏ nó, bây giờ phải làm sao đây? Mà bà mẹ nuôi mấy hôm nay đi nhà bà bác không thấy về. Một mình ở nhà khổ thật. Hay là bây giờ mình đi xuống nhà anh Hướng nhỉ? Đi ra đấy cầu xin tha thứ, chứ có khi mẹ anh Hướng còn tha thứ cho mình. Thế lại mình đang mang thai nữa. Không á, mẹ anh Hướng mà biết chuyện này thì làm sao mà ở yên ở nhà được. Chắc có khi cũng theo anh Hướng lên đây nói mình rồi chứ. Đằng này mới anh Hướng. Mẹ chồng đấy yêu thương mình như thế, mình đi cầu xin chắc bà ấy cũng tha thứ cho mình thôi.
Một lần mình lầm lỡ mà, chắc bà cũng bỏ qua cho mình thôi nhỉ. Thế. Ôi cháu nhà. Tím về đây à? Thế đâu mà Tín gọi suốt không thấy được. À, nó tí về rồi. Về nhà rồi á? Vâng. Máy của nó sao gọi không được? Cũng không biết được. Huế về mấy ngày rồi? Về trong lớp rồi à? Vâng. Thế vào nhà uống nước đi. Bạn ra đâu rồi? Đi về rồi. Về. Vâng. Thế vào đi ngồi chờ một tí, quét nhà tí. Huế về được mấy ngày rồi mà. Không biết. Hôm qua Tín vừa ở công ty về. Thế đi làm về đây chưa? Hôm qua về gọi suốt không thấy được. Để sang xem. Vâng. Cũng không biết được. Biết máy của nó như thế nào hết. Nhưng mà làm sao ấy, như thế nào. Cháu lên nước. Con Huế này về làm gì? Máy thì gọi không được. Mới bỏ nó chồng nó mình ở đây. Bà thằng già đi về quê rồi. Vâng. Tiếp ạ. Mẹ của cháu về rồi. Cũng về mấy ngày. Con Huế nó về lâu cho cháu không đi theo nó. Nó về được mấy ngày nhưng mà cháu thì cũng có việc nhà không đi theo được. Tôi thì Huế muốn về cho Huế về nhà với mẹ. Đợt trước cũng bảo về với mẹ, bỏ mẹ ở nhà một mình ấy. Vâng. Con Huế nó mang thai nó có ăn uống đầy đủ, nó có khỏe không? Huế vẫn khỏe bình thường thôi thím ạ. Vâng. Nó vẫn đi mấy hôm trước ở đây thì cũng còn hộ đi bán sắn rồi bán rau mà. Vậy à? Vâng, xong là bảo nó ở nhà mà có một mình mẹ ở nhà đấy là Huế bảo về nhà thăm mẹ mấy hôm mà thế. Vâng. Thì Thím về xin nghỉ 1 tháng về, hôm qua Thím vừa về đến nhà. Vâng. Vâng. Về xem gia liệu bảo cho 2 đứa cưới. Trong bà Thông Giang về quê mời cưới à? Thím ạ, giờ cũng rất may là thím cũng còn về sớm. Vâng. Vâng, thế là mẹ cháu cũng về nhà có việc thôi. Thế là bây giờ thím về đến đây thì cháu cũng nói luôn cho thím biết là thời gian qua thím đi làm đấy, Huế ở đây đấy, thì Huế xin về nhà ấy, thì cháu cũng đi theo dõi, thật sự là như thế, đi xem thấy là Huế có thêm một người yêu cũ. Cái Huế á? Vâng, là gọi là anh đấy là anh Tới, là người yêu cũ của Huế. Đấy thì ở đây về thì cũng chẳng về nhà đâu, đi về nhà người yêu cũ đây luôn. Thế thôi. Vâng, thế là cháu cũng là đi xem, đi gặp, thì 2 ngày không thấy, xong về sau cháu mới đi tìm thì biết nó ở theo người yêu cũ, mà anh Tới anh cũng lấy vợ rồi, thì Huế cũng sang đấy, xong là cũng thấy cháu đi mò thấy cãi nhau sùm đấy. Thế giờ là nó ở một mình trong nhà của Thím kia phải không? Bây giờ nói thật thì Huế cũng về nhà với mẹ rồi. Hôm qua cháu cũng đến rồi thì cháu cũng bảo là thôi bây giờ có cái chuyện này thì hai người bây giờ lên cơ quan giải quyết, hủy cái đăng ký kết hôn thôi. Cháu cũng định đưa hôm nay rủ Huế lên cơ quan làm việc, nhưng mà cũng ngồi nghĩ đi nghĩ về, nó còn mang đứa thai của Tới nữa, thế là cũng không muốn đưa lên đấy, sợ Huế lại
bức xúc hay là xúc động kiểu gì sợ ảnh hưởng đến đứa con thì thôi cháu cũng chẳng đi nữa. Cháu cứ thấy cũng thấy Huế là biết lỗi rồi, xin lỗi cháu rồi, thì hôm nay cháu thôi bảo kệ Huế thôi, bây giờ cũng chắc chắn nó cũng có chứng cớ đấy rồi, thì sau này cháu với Huế cũng chẳng lấy nhau đâu, thì cháu cũng chẳng làm gì cho Huế nữa, không làm liên lụy đến đứa con nữa, cho nên là hôm nay mới không đi, xong thì lúc nấy đi rồi. Cháu nói như thế cháu có bằng chứng không? Thằng tới ấy thì thím biết rồi, trước cái Huế nó cũng yêu từ trước rồi, là người yêu cũ của nó. Nhưng mà trước nó đã chê thằng tới là thằng tới nghèo, nó đã không lấy rồi, nó mới về lấy cháu. Thế bây giờ nó về lấy cháu, giờ cháu nói như thế, cháu không muốn lấy cái Huế nữa phải không? Thím ạ, nói thật với thím ấy, thì bây giờ Huế từ trước ấy, thì thật sự là cháu cũng không thích đâu, nhưng mà bây giờ lại xảy ra chuyện như thế, đã có con với tới rồi thì bảo cháu lấy thế nào được, cho nên việc này thím cũng phải biết chứ. Bây giờ là đương nhiên là bảo lấy cháu mà lại với người khác có con, lại đổ tội cho cháu thì làm sao được, việc này hoàn toàn cháu không chấp nhận được đâu. Cháu nói cái gì? Cháu đã đồng ý lấy cái Huế rồi, hai đứa đã ăn ngủ với nhau rồi. Giờ cháu bảo là cái Huế có con không phải tới là cháu nói thế nào? Thôi bây giờ thím đã nói như thế rồi thì cháu cũng không muốn nói dài dòng nữa. Cháu cũng đi mò thấy 2 người 3 người ở đấy là đang cãi nhau, xong bắt đầu là cháu cũng còn quay được clip này, thím xem đi, xem cái này. Đấy, giờ thím xem. Đấy. Tí nữa công an xuống tôi trong công tôi cuối cùng ấy. Thôi đi về đi, tớ nói đúng rồi. Tại sao anh áp với em như thế? Bây giờ tôi có gia đình rồi. Không phải như ngày xưa, ngày trước được. Cô phải hiểu. Tại sao lúc anh đến thăm em ấy, anh nhẹ nhàng với em thế? Tại sao bây giờ anh lại áp em? Cô đi về đi. Sao anh lại như thế hả? Ngày xưa anh đã nói với cô rồi, đừng có nói cái chuyện ngày xưa về đây nữa. Bây giờ cũng có cái chuyện ngày xưa rồi. Ngày xưa cô tham lam, cô bỏ tôi. Đấy, bảo đi lấy nó, bây giờ chồng cô bây giờ mất hết tài sản rồi, cô quay về đây tìm tôi à? Giờ tôi tìm thấy hạnh phúc của tôi rồi. Gia đình tôi hạnh phúc rồi. Đấy, tôi nói cho cô này, giờ cô lên xe cô về luôn đi. Cô không nhận nhận cô nữa đâu nhé. Không về đi. Không về, về đi. Tôi không nhận nhận rồi đấy. Không cần công an đến là không cần nhận nhận rồi. Công an không đến đây, tôi không sợ. Cô lên xe đi về đi. Không. Chờ công an đến đây. Để xem cô làm giải quyết. Sao cô cứng đầu đấy? Thôi, tôi đã bảo tôi không phải khó khăn lắm tôi mới đến tận nhà. Anh lại lấy người ta rồi. Tại sao anh lại như thế? Thế bây giờ đứa con phải làm thế nào? Tôi đã bảo rồi. Đã nói nhiều rồi, cũng phải nói nữa đâu. Cô lên xe đi về luôn đi. Tôi không phải. Không phải công an xuống đến là tôi không phải còn nhân nhượng cho cô như thế nữa đâu. Công an xuống đến là tôi phải bắt. Bảo công an bắt đi luôn đấy. Cô nhá, lần sau cô đừng bắt mặt đến nhà tôi nhá. Lần sau tôi còn cô còn đến đây tôi cũng tha cho cô rồi đấy. Tôi nói trước đấy. Tại sao anh lại như thế? Thế bây giờ em về. Về mấy hôm nay là sang đây anh đừng có bắt trở anh tự biết rồi. Tôi đã bảo cô đừng có bắt mặt đến đây nữa. Tôi cũng không cho anh yên ổn đâu. Chờ mà xem. Thôi được cháu. Đấy, bây giờ thím nghe thấy chưa, có chứng cứ đây chưa? Rồi thím thấy rồi. Nhưng mà cháu bảo yêu nó, sao mà cháu không tin tưởng nó mà vẫn theo dõi nó? Cháu nói với thím ấy là cái này là cháu nghi ngờ lâu lắm rồi, từ thời gian đấy cháu ốm đấy, thì không biết là mẹ của cháu với lại Huế là như thế nào, lại đưa nhau đi rủ cả cháu nữa lên đăng ký kết hôn, mà trong khi đó là cháu người đang ốm, người không tỉnh táo gì,
đăng ký kết hôn đấy. Xong sau đó cháu về, cháu đi làm về xong là thấy Huế với anh Tấy bây giờ này đang ngồi ở bàn đấy, sát nhau ôm ấp nhau. Xong là cháu hỏi bảo là ai, thế Huế bảo đây là anh trai xuống thăm thôi đấy. Thì bắt đầu là từ chỗ đấy thì cháu mới nghi ngờ, từ đấy về là cháu mới đi theo dõi. Vì Huế ra đây ở nhưng mà cũng nghĩ là chắc là cái người Huế không thật. Hai nữa có một hôm Huế rủ bảo thế anh có về cùng em không, về thăm mẹ không đấy. Xong là cháu bảo thôi không đi đâu, nhà mình bận rộn việc quá không đi. Nhưng mà nghĩ lại cháu bảo thôi được, cháu không đi cùng. Thế Huế bảo thôi anh không phải đi nữa, anh cứ ở nhà trông vườn trông riếc đi, không phải đi nữa, để một mình em khác về thôi đấy. Sau đó là Huế về nhà được, về xong là cháu cũng lên vào nhà mà không gặp. Đấy là lần đầu tiên. Xong là hôm sau nữa lại lên tiếp cũng không gặp. Xong lần thứ ba nữa thì lên thì mới gặp Huế đang ở cái nhà vừa nãy cho cô cho thím xem đấy, là cái nhà đấy là nhà anh Tới. Thế Tới cũng lấy vợ rồi, thấy là đang cãi nhau cãi cọ ở đấy. Xong là thấy đuổi nhau về đấy, là như thế. Cho nên bây giờ thím xem xét thật sự là cháu của thím là nói như thế đấy. Cháu ạ, bây giờ con Huế nó cũng đã làm như thế này, cháu không có bằng chứng này rồi, giờ thím không có mặt mũi này nói gì nữa. Xong bây giờ thím sẽ đi vào trong nói chuyện với cái Huế, xem nếu xem cháu tính nào, xem có tha thứ được cho nó lần này không. Thím ạ, cháu nói với thím đây này, trên này cháu không thể tha thứ được. Cháu trong khi đó là lúc ấy cháu không nhớ gì, Huế với lại mẹ đi đăng ký kết hôn thôi. Hai nữa thì cháu chẳng yêu Huế gì cả. Cho nên là cái việc này thì tốt nhất thím về thím bảo Huế ấy, không phải đến đây nữa. Còn đứa thai trong bụng ấy là của Tới thì cứ mang đấy để con sinh ra chào đời thế thôi. Đấy là con của Tới thì bảo Tới đến nhận là bố. Còn cháu thì cháu không phải của cháu thì cháu không nhận đâu. Cho nên là thím cứ về nói chuyện với Huế là bảo cháu nói như thế. Thế cháu bảo trước cháu không nhớ cái gì, sao bây giờ cháu lại bảo nhớ ra cái đăng ký kết hôn kìa? Cháu cũng nói với thím rồi đấy, trước đây là không nhớ, nhưng mà là thấy bảo là cháu ký thì lúc đấy thì không nhớ thì không biết gì thì cứ ký vào thôi. Bây giờ nhớ lại thì là thật sự là lúc ấy không phải thích mà ký đâu, lúc đấy là do ép buộc thôi. Cho nên bây giờ là tỉnh táo lại rồi thì việc đấy hoàn toàn là cháu không chấp nhận được. Cho nên là thím về thím chỉ nói với Huế như thế thôi, chứ còn cũng không phải nói gì nhiều đâu. Nói nhiều nó cũng thế thôi. Thế lúc đấy là mẹ cháu ép cháu cưới Huế. Nếu mà chuyện này mà như vậy á là mẹ cháu nó lừa dối tân con Huế nhà thím đấy. Lúc đấy là cháu như mất trí nhớ này, nó lừa con Huế nhà thím đi lấy cháu này mà cháu không nhớ gì, và bây giờ bảo là cháu nhớ ra là không lấy. Xảy ra chuyện như thế này là bảo không lấy. Thôi cháu cũng chỉ nói thế thôi, không biết nói gì hơn đâu. Giờ Huế có con với người khác rồi thì sao bảo cháu lấy được. Rồi bây giờ cháu nói bảo con của con tới, mà con của cháu thì bây giờ thím sẽ đi vào trong hỏi cái Huế. Vâng, thím cứ hỏi thôi. Cháu nói thật với thím đấy, cháu từ lúc bảo là lấy Huế đấy, cháu không được động đến thân phận của Huế gì cả. Nói thật sự là như thế. Cho nên là cháu vẫn nhớ trên đầu như thế, không bao giờ có luôn. Cho nên là Huế cứ bảo đấy là con của cháu.
cho nên là cháu khẳng định rằng cái đấy không phải. Vừa rồi thì đấy, mai cháu còn đi quay được cái clip đấy để có chứng cớ. Huế còn nói bảo là đấy, bây giờ đứa con ở trong bụng là như thế nào, anh bỏ đi cho người khác, đi lấy người khác, em đang chờ bảo là khi nào ờ, cưới với anh Hướng, xong là lấy tài sản của anh Hướng ra, xong về mới mới đón anh về đấy. Là xong là tới còn nói, vừa nãy thím nghe thấy đấy, tới nói bảo tại cô tham lam muốn lấy tài sản của người ta, bây giờ cô thấy chưa đấy, rõ ràng như thế rồi thì bây giờ thím cũng phải biết chứ, làm sao cháu chấp nhận được. Thế là rồi, cháu đã nói như thế thì thím sẽ phải xin phép đi vào trong nói chuyện với Huế để xem như thế nào. Xong ngày mai thím lại đưa Huế ra đây cho hai đứa nói chuyện. Thôi bây giờ cháu nói với thím đấy, tốt nhất thì thím vào nói với Huế là bây giờ cháu không giờ chấp nhận đâu, thì không nên ra đây nữa, ra đây thì cũng chẳng giải quyết được cái gì đâu, ra xong giờ là nói nhiều đấy, còn sau này nếu hai bên không thỏa thuận được nhau, không dứt khoát được nhau, lên cơ quan làm việc đấy, lúc đấy còn khổ ra, mất việc. Với lại Huế thì đấy, bây giờ sợ ảnh hưởng đến đứa thai trong bụng thôi, cho nên là cháu mới không, hôm nay cháu mới không lên cơ quan làm việc. Thôi thì đấy, bây giờ cháu đã thương lượng như thế rồi thì thím cũng phải xem đấy, chứ còn làm to tát chuyện ra thì đến lúc đấy chỉ có cái Huế thiệt thôi, với nhà thím thiệt thôi, chứ còn cháu thì cháu không lo đâu, đi đến đâu cũng được, làm thế nào cũng được. Nhưng mà cháu nghĩ là thôi, mình là con người cũng là hiểu biết thì tha thứ cho nó. Huế cũng xin lỗi rồi thì xin lỗi rồi, thì bây giờ con của ai thì người ấy nhận, đi nhận bố thôi, còn hai hoặc là cũng tự giải quyết thôi. Bây giờ anh tới anh cũng đi lấy vợ rồi đấy, bây giờ là bằng Huế, bây giờ là lúc thì đổ con người này, lúc thì đổ con người kia, bây giờ là sao chấp nhận được. Nếu không Huế làm căng ấy, cháu sẽ đưa Huế đi xét nghiệm đứa con là con của ai, đến lúc đấy thì lại rõ ràng hơn, mà hai nữa lúc đấy thì còn vất vả hơn, to tát hơn đấy. Thế mà cho nên là cháu không muốn làm cái việc này, việc nó không có bổ ích mấy, làm nó mất việc mất thời gian, xong là ảnh hưởng đến cái danh dự hai bên. Cho nên là cháu muốn là đóng cửa bảo nhau thế thôi, cháu chỉ nhẹ nhàng bảo thím về nhắc Huế như thế là được rồi, hoặc là bàn với Huế là như thế, thế thôi. Cháu nói thế thím mới xin phép thôi, nhưng mà cháu đang nói thế mai thím vẫn đưa Huế ra để nói hai đứa nói chuyện với nhau. Cháu cũng hôm qua cũng nói chuyện với Huế rồi và không phải ra nữa, bà thím cứ nhất quyết phải ra thì cứ ra thôi, ra thì cháu lại đưa Huế với lại thím đi cùng lên trên cơ quan để hủy cái đăng ký kết hôn thôi. Thế còn bây giờ thì bảo thím cũng không nghe rồi thì phải ra pháp luật thôi. Đến lúc đấy thì sẽ xảy ra chuyện khó khăn ra thì các thím với lại Huế đừng có thắc mắc, cháu là được rồi. Rồi thế mai thì cháu ở nhà đợi thím ấy đưa Huế ra nhé. Vâng. Mình đã nói thế rồi mà bà thím vẫn cứ khăng khăng bảo đưa cái Huế ra đây. Nếu ra đây làm hai bên không nói, không nghe nhau, không thương lượng nhau thì lên pháp luật để mà làm, đến lúc đấy thì khó khăn ra thôi. Còn mình chẳng lo sợ cái gì cả. Đấy, con Huế này ở nhà nó làm như thế này, tao mà vào trong tao không biết tại tao. Giặt lưới quá. Thay quần áo đi làm thôi. Vâng ạ. Đang đầu vào đầu.
vườn. Gài con vịt ở cho vườn được sạch.